Cảm ơn quý vị, không biết nói gì hơn. Còn một cái vụ này thì cái này là một cái vụ mà em bị bắt cóc, coi như là em bị em Hoàng Long năn nỉ lúc mà em đang ở bên Mỹ, em cũng có thời gian, nhưng mà Long thì rất là thích hát lương chung với lại Phi Nhung, mà quý vị cũng biết là Phi Nhung thì hát ca nhạc thôi, cải lương thì Phi Nhung cũng không có rành cho lắm, nhưng mà Phi Nhung cũng cố gắng, thì tại vì em Long thích quá thì Phi Nhung phải đóng người yêu của em Long thôi, chứ thật ra đóng thích cũng kỳ kỳ, nhưng mà nếu quý vị không có chê thì Phi Nhung sẽ cố gắng, mong quý vị lì xì cho Phi Nhung một tràng pháo tay được không, để Phi Nhung tinh thần. Thank you so much, cảm ơn rất là nhiều. Dù xa mấy vạn nẻo đường, xin đừng quên nhé. Hỡi người gì ta? Hỡi. Bóng dáng ai đẹp xinh cho lòng ta đang chìm đắm, với áo dài tung tăng em bước đi lòng anh chứ sao. Người yêu ơi cho anh làm quen anh đột chuyện cho, nhà cô bé ở đâu cho anh chinh tiếng em chung đường, được không cô bé? Ai có quen gì anh sao tự nhiên đi cùng hương, biết chi nhà người ta xin tránh ra nhường em lối đi, mà nhà em thiệt là khó, em quen anh em sẽ bị đòn. Hẹn anh mai lớn lên đi, em sẽ trao anh trái tim này ha. Trời ơi khổ quá, thật là chẳng biết làm sao. Anh yêu em yêu thật lòng mà, ngày đầu khi mới gặp em anh như người say quên lối về nhà. Thật lòng yêu sớm vậy sao, ai thèm tin ai thèm nghe anh nói. Thật lòng chẳng biết làm sao, ta quen nhau đã bao ngày rồi, mà ngày chi hỡi người ơi, sao không cùng nhau sánh bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh mai gặp nhau anh nhé. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh mai gặp nhau anh nhé. Bye. Ê khoan, đứng lại, nghe anh nói nè. Người ơi tình ta biệt ly đành sao, xin hãy cho anh có đôi lời muốn nói. Duyên nợ ba sinh là do trời cao sắp bài từ muôn kiếp trước, để giờ gặp nhau đây anh xin bài tỏ đôi lời. Mình không biết không quen, trời sắp mưa rồi. Nhưng mà nhà em ở đâu vậy? Nhà em á hả? Ở xa, thiệt là xa. Cha mẹ em già rồi nên khó lắm anh ơi. Em ơi. Dạ. Dù cho muôn nẻo trời xa, lòng anh quyết chẳng phôi pha. Ghi khắc bóng ai trong tim, tên ai anh luôn. Đi mà. Thôi đấng mày đâu có mấy ai mà thật giả chung tình đâu. Thôi để hỏng tình. Anh xin thề có trời cao minh chứng, anh một dạ một lòng, anh chỉ yêu có một mình em thôi hả?
mới gặp có một lần mà thề. Con tim này nguyện một lòng thủy chung, nửa thương yêu anh đắm say bóng tình. Dù cho ta gần ta cùng chung bước, nhìn anh sao rời như nhắc câu mong đợi. Hương lửa tình em ơi, ta mãi cùng chung đôi. Sánh bước bên nhau nghe tim lòng thổn thức, xin gửi trao anh bằng tất cả trái tim này. Yêu nhau không ngại đường xa, chỉ mong gặp mặt được em mỗi ngày. Giờ em đã thấy yêu rồi, mong anh yêu chỉ có một mình Phi Nhung. Ừ, anh biết rồi mà, em yên tâm nha. Thật là chẳng biết làm sao, anh yêu em yêu thật tình mà. Ngày đầu khi mới gặp em, anh như người say quên lối về nhà. Thật lòng biết sớm vậy sao, ai thèm tin, ai thèm nghe anh nói. Thật lòng chẳng biết làm sao, ta quen nhau đã bao ngày rồi, mà ngày chi hỡi người ơi, sao không cùng nhau sánh bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé. Bye bye. Anh bảo nha. Tình chẳng biết làm sao, anh yêu em yêu thật lòng mà. Ngày đầu khi mới gặp em, anh như người say quên lối về nhà. Tình này xin gửi về anh, ta bên nhau trọn đời anh nhé. Tình này xin gửi về em, ta bên nhau trọn kiếp không phai. Em, chị muốn em bây giờ không sao không chị? Hồng Long xin đây là lần đầu tiên Hoàng Long được thể hiện cùng với chị Phi Nhung. Chị là một thần tượng của Long và cũng là một người chị trong nghề đáng kính của Long. Hôm nay Long rất là vui được hân hạnh được hát chung với ngôi sao hải ngoại Phi Nhung. Long rất là vui. Chị cũng là công nhận là chị phục em luôn á. Em năn nỉ mà chị. Bây giờ em bắt cóc chị cũng được. Chị quá sợ, chị quá sợ luôn. Tại vì chị về đây hát mà chị phải phải rung với cái bài hát này á. Chưa bao giờ. Và quý vị có thể dành một tràng vỗ tay cho ca sĩ Phi Nhung và Hoàng Kim Long với phần biểu diễn vừa rồi được không ạ? Chị hết rung chưa chị? Dạ, ok. Cảm ơn chị Phi Nhung và ca sĩ Hoàng Kim Long rất nhiều ạ. Dạ, Phi Nhung xin chúc cho quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, làm ăn phát tài và Happy New Year!